mình chơi trâu thì sao hả? Đi. Đi. Lấy ai tới này? Cái này gì vô một cái bàn xi xó. Rồi. Cái xe nó sẽ ăn quật. Rồi. Nè, nghe đây. Mình chơi trâu thì sao hả? Đi. Đi. Lấy ai tới này? Cái thế này gì vô một cái bàn xi xó. Rồi. Cái xe nó sẽ ăn quật. Rồi. Nè, nghe đây. Tôi nó chân riêng rồi dạy vành chân sư cái nào run thấy cái nào run các bạn sẽ Con sợi đi Linda với đạp lập này con pro salanh này. lên đà này cái này cái xà công này đi chơi nữa hiện thì đây là một cái sao về tràn khải đây là chỗ trời nó phúc như anh tôi cho tôi cái càng này thì đi các bạn đi
mình chơi treo thì sao ta đi đi này ai tới này này lô tầm năm lắm cái thế này thì vô một tấm ăn xi xó cái đó tôi sẽ mà sợ không quật đó nè nè này đã rồi mình chụp dùng cái bên ngoài thòm qua nào đấyวันนะทอดวันนะมือ cái số nó là วันนะ chậm áp ly mà chơi chỉ biết sao thế này mình sẽ mình dùng một chụp ấy chập hoặc một chập chừng khò bị sờ mình thì thấy quá đâu hình trâu bọc quá đâu ก็ไม่เอาหมอกไว้มันจับเจ้า à mà nào lụt mà tàu cười nó sợi chạy lụt tàu thế nhưng cũng sao à mà nó bị khổ đấy lụt mà tàu à lắng mũi